Tiểu Lục Bình bị bại lộ, phản ứng của Hàn Lập sẽ ra sao? Chào mừng tất cả các đạo hữu đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong suốt hành trình tu tiên kéo dài từ nhân giới, linh giới cho tới tiên giới, nếu phải chỉ ra thứ bảo vật quan trọng nhất, đóng vai trò như bản mệnh giúp Hàn Lập đi lên từ một kẻ phàm nhân căn cốt bình thường để trở thành đại năng gõ đầu vạn tộc, thì đó chắc chắn chỉ có thể là Tiểu Lục Bình. Thế nhưng, có bao giờ các đạo hữu hình dung ra cảnh tượng một ngày nọ, bí mật về chiếc bình xanh bí ẩn ấy hoàn toàn bị phe địch nhận diện và phơi bày trước toàn thiên hạ hay chưa? Đó tuyệt đối không còn là giả thuyết nữa, mà đã thực sự xảy ra tại phó bản Tuế Nguyệt Tháp ở tiên giới. Đặc biệt hơn cả, khi biết tin Tiểu Lục Bình của mình chính là Trưởng Thiên Bình, trấn quán chi bảo bị đánh mất năm xưa của siêu cấp thế lực Cửu Nguyên Quán, Hàn Lập lúc này mới ở tu vi Thái Ất cảnh đỉnh phong sẽ phản ứng ra sao? Liệu hắn sẽ hoảng loạn tháo chạy, hay sẽ lạnh lùng dùng bản lĩnh ma đầu để lật ngược thế cờ trước, nguy cơ bị hàng loạt đại la cảnh và các đạo tổ trí cao truy quét? Ngay bây giờ, kính mời các đạo hữu hãy cùng mình bước vào diễn biến kịch tính để tìm ra câu trả lời nhé! Mọi chuyện bắt đầu khi Hàn Lập hòa mình vào tổ đội hơn 500 cao thủ để tiến vào khám phá không gian bí ẩn của Tuế Nguyệt Tháp. Ngay tại tầng 1 của tòa tháp này, hắn đã bị hai anh em pháp sĩ Lam Thị, bao gồm Lam Nguyên Tử và cô em gái Lam Nhan, giằng thế trận phục kích. Phải biết rằng, hai kẻ này vốn đến từ Cửu Nguyên Quán và đã điên cuồng săn lùng, rình rập Hàn Lập suốt hơn 200 năm dòng dã. Thậm chí, không gian tầng một lúc ấy còn tràn ngập vô số kim thuộc thú. Hai anh em Lam Thị vốn tu luyện thủy chi pháp tắc. Theo quy luật ngũ hành kim sinh thủy, bọn họ liên tục nuốt chửng năng lượng của lũ quái vật kim loại nhằm đẩy uy lực thủy pháp tắc lên mức tối đa. Nhờ sở hữu địa lợi tuyệt đối, hai huynh đệ Lam Thị liền thi triển dung hợp bí thuật, hóa thân thành một cự băng điêu cao 10 trượng, tay cầm huyền thủy trảo nguyên kiếm do chính quán chủ Cửu Nguyên Quán ban tặng, vung đao chém thẳng về phía Hàn Lập với sức mạnh tiệm cận đại la cảnh. Thế nhưng, đứng trước sát chiêu diệt tuyệt ấy, phản ứng đầu tiên của Hàn Lập lại chính là sự bình tĩnh đến kinh hoàng. Nhờ đả thông tới hơn 900 huyền khiếu bằng huyền âm kinh, nhục thân của Hàn Lập ở thời điểm này đã cường hãn đến mức tiệm cận đại la. Ngay khoảnh khắc đao quang áp sát từ ngang hông Hàn Lập, một con tinh viêm hỏa điểu kiêu hãnh vút lên không trung. Phải biết rằng, trong suốt 200 năm qua, hỏa điểu đã luyện hóa trọn vẹn 5 viên thất thải hỏa sai đan, bộc phát ra hỏa chi pháp tắc tinh thuần tuyệt đối. Hỏa khắc thủy, ngọn lửa rực trời của tinh viêm hỏa điểu lập tức làm lớp giáp băng vạn năm của huynh đệ Lam Thị tan chảy thảm hại. Nhận thấy thế cờ vỡ trận, hai anh em vội vàng giải trừ dung hợp rồi bỏ chạy thục mạng. Chẳng để đối thủ tẩu thoát, Hàn Lập lập tức kích hoạt lôi độn thuật điên cuồng truy đuổi. Lúc này, người anh Lam Nguyên Tử chấp nhận thiêu đốt tinh huyết ở lại cản đường để em gái tháo chạy. Thế nhưng, gã nhanh chóng bị Hàn Lập đánh cho đại bại và bắt sống chỉ trong vài khoảnh khắc. Sau khi thu phục được Lam Nguyên Tử, Hàn Lập liền tiến hành thẩm vấn gã ngay tại chỗ, và chính tại thời khắc này, nút thắt chấn động nhất cả cuộc đời Hàn Lập đã chính thức bùng nổ. Khi ấy, Hàn lão ma cất giọng lạnh lùng, rốt cuộc Cửu Nguyên Quán các ngươi tại sao lại điên cuồng truy sát ta suốt mấy trăm năm qua? Lam Nguyên Tử cười khẩy, thật thà đáp lời, năm xưa, ngươi ở bên ngoài vô tình thi triển bí thuật làm bộc lộ hạt tạo hóa tinh lực. Ngươi có biết trên toàn bộ tiên giới rộng lớn này, thứ duy nhất có thể ngưng tụ ra loại tinh hạt mang sức mạnh tạo hóa đó là gì không? Chính là Trưởng Thiên Bình của Cửu Nguyên Quán chúng ta. Chính câu nói đó đã khiến tâm trí Hàn Lập chấn động mãnh liệt. Sau lưng hắn, mồ hôi lạnh chảy ra thấm đẫm cả y phục. Lá bài tẩy bí mật nhất, thứ bảo vật gia truyền gắn liền với tính mạng hắn, Tiểu Lục Bình, rốt cuộc đã bị phe địch nhận diện sạch sẽ. Thì ra, Tiểu Lục Bình chính là Trưởng Thiên Bình, trấn quán chi bảo tối cao của Cửu Nguyên Quán, bị tên phản đồ Khô Lâu Ca lén lút trộm đi vô số năm trước, rồi mới vô tình rơi vào tay hắn. Nên nhớ rằng, Thái Ất cảnh đỉnh phong tuy mạnh, nhưng nếu đem so với các đại năng đại la cảnh hay các đạo tổ trí cao của Cửu Nguyên Quán thì chẳng khác nào con kiến hôi. Vì vậy, bí mật bị lộ đồng nghĩa với việc Hàn Lập chính thức trở thành mục tiêu truy quét số 1 của toàn bộ tiên giới. Thế nhưng, hãy nhìn vào phản ứng tiếp theo của Hàn Lập để thấy rõ bản lĩnh của một Hàn lão ma. Dù trong lòng nổi sóng gió kinh hoàng, vẻ mặt hắn vẫn lạnh như tiền, tuyệt đối không lộ một chút hoảng loạn. Hắn không hề ra tay hạ gục Lam Nguyên Tử ngay lập tức để diệt khẩu, bởi vì hắn vô cùng tỉnh táo tính toán rằng diệt khẩu một gã pháp sĩ chẳng có ý nghĩa gì khi thông tin vốn đã báo về Cửu Nguyên Quán. Thay vào đó, Hàn Lập dứt khoát vung tay đánh xỉu Lam Nguyên Tử rồi ném gã vào hỏa chi không gian. Hắn giữ gã lại làm con bài khống chế cô em gái Lam Nhan, đồng thời đề phòng tên đại địch số 1 Kỳ Ma Tử vẫn đang ẩn nấp trong bóng tối. Sự tĩnh lặng và suy tính tàn nhẫn đến đáng sợ, đó chính là phản ứng đỉnh cao của Hàn Lập. Gạt bỏ sự bàng hoàng sang một bên, Hàn Lập hiểu rằng muốn sống sót trước sự truy quét trong tương lai, hắn bắt buộc phải nhanh chóng gia tăng thực lực. Vì lẽ đó, hắn liền men theo dấu vết tiến thẳng lên tầng 2 của Tuế Nguyệt Tháp. Vừa bước chân vào tầng này, Hàn Lập hội ngộ với Tô An Xiến cùng dàn tu sĩ các tông môn khác. Tuy nhiên, cảnh tượng trước mắt lại vô cùng thảm khốc. Tổ đội hơn 500 cao thủ hăm hở ban đầu, giờ đây chỉ còn lại vỏn vẹn 30-40 người tàn phế, thân thể nhuộm đầy tinh huyết. Riêng thử thách bầy kim thuộc thú ở tầng 1 đã tiễn hơn 400 tu sĩ tiêu vong. Chưa kịp nghỉ ngơi, một tiếng rì kinh hoàng xé tan bầu không khí. Từ cuối chân trời, một đám mây đen khổng lồ cuồn cuộn lao tới, hàng trăm ngàn con hỏa tuế huỳnh trùng dập trời dập đất. Năm xưa tại di tích Chân Ngôn Môn, chỉ với 10.000 con hỏa tuế huỳnh trùng đã đánh cho nhóm Hàn Lập tả tơi, giờ đây số lượng của chúng lại lên tới hàng trăm ngàn con. Vậy, phản ứng của Hàn Lập lúc này ra sao? Hắn tuyệt đối không sĩ diện hão, vừa nhìn thấy đàn trùng mang thời gian pháp tắc hung hãn, Hàn Lập không chần chừ một giây, lập tức thi triển liễm khí thuật, kích hoạt thân pháp tháo chạy đầu tiên. Dàn tu sĩ xung quanh thấy vậy cũng hoảng loạn cắm đầu chạy theo.
Cuộc tháo chạy điên cuồng diễn ra suốt nửa ngày trời, đến khi cắt đuôi được bầy trùng, đội hình 40 người tiếp tục bị càn quét thảm thương, chỉ còn lại đúng 7 tu sĩ Thái Ất cảnh may mắn giữ được nhục thân. Mấy lão quái Thái Ất sợ hãi đến mức đồng loạt đòi rút lui khỏi phó bản. Để giữ chân mọi người, Tô An Xiến đành phải lôi 5 viên huyết vân châu quý hiếm cùng hàng loạt tinh khí cao cấp ra treo thưởng. Trước sức hút mãnh liệt của bảo vật, 7 lão quái Thái Ất cảnh lại quyết định liều mạng tiến sâu vào một hang núi u tối ở cuối tầng 2. Vừa bước vào bên trong, Hàn Lập nhận ra đây chính là đại bản doanh của Hỏa Tuế Huỳnh Trùng, nơi đang treo 3 chiếc tổ ong khổng lồ tỏa ánh kim quang rực rỡ. Là một kẻ từng nuôi phệ kim trùng lâu năm, Hàn Lập hiểu quá rõ giá trị vô giá của 3 chiếc tổ trùng mang thời gian pháp tắc này. Thế nhưng, giữa lằn danh sinh tử, Hỏa Tuế Huỳnh Trùng Vương cuộn trào luồng hỏa diễm thời gian pháp tắc kinh hoàng lao ra từ bóng tối. Chỉ bằng một cú quật đuôi xé rách hư không, ngọn lửa vàng rực đã trực tiếp thiêu rụi vài tu sĩ kim tiên đi theo hỗ trợ tiêu vong tại chỗ. Uy áp tuyệt đối của Trùng Vương đè nặng lên chiến trường, khiến ngay cả những lão quái Thái Ất cảnh cũng phải lạnh sống lưng. Đứng trước hiểm cảnh đó, Hàn Lập tính toán rất nhanh, khi bí mật Tiểu Lục Bình đã bị bộc lộ trước Cửu Nguyên Quán, việc giữ lại át chủ bài để che giấu thực lực không còn chút ý nghĩa nào nữa. Nếu ngã xuống ở đây, mọi suy tính tương lai đều thành vô nghĩa. Không một giây chần chừ, Hàn Lập quyết định bộc phát trọn vẹn sức mạnh, hắn vung tay rút ra 72 thanh Thanh Trúc Phong Vân kiếm, đồng thời vận chuyển trọn vẹn thời gian pháp tắc tiềm ẩn trong cơ thể. 72 thanh phi kiếm lập tức hóa thành quầng sáng kim sắc rực rỡ, đan dệt thành một bức tường kiếm trận kiên cố bao phủ toàn bộ đội hình, cứng đối cứng chống đỡ đòn đánh hủy diệt từ Trùng Vương. Màn thể hiện bá đạo và bất ngờ này đã làm toàn bộ cao thủ Thái Ất cảnh xung quanh hoảng hốt đứng hình. Ngay cả Tô An Xiến, người luôn tự hào mình có tu vi và thực lực cao nhất nhóm, cũng bàng hoàng chấn động. Nàng ngơ ngác nhận ra gã tu sĩ lặng lẽ, ít nói đi theo mình bấy lâu nay lại sở hữu sức mạnh vượt trội hơn cả nàng, lại còn nắm giữ thời gian pháp tắc, loại pháp tắc trí cao bậc nhất tiên giới mà muôn vạn tu sĩ đều mơ ước. Nhờ có Hàn Lập vững vàng gánh vác thế trận và hóa giải đòn sát chiêu của Trùng Vương, 6 tu sĩ Thái Ất còn lại nhanh chóng xốc lại tinh thần. Bọn họ đồng loạt dốc toàn bộ pháp lực, thi triển những thần thông mạnh nhất để hợp lực tiêu diệt Hỏa Tuế Huỳnh Trùng Vương. Đặc biệt, trong khoảnh khắc Trùng Vương giãy giụa chút hơi thở cuối cùng, nó bộc phát một đòn phản kích hiểm hóc nhắm thẳng vào Tô An Xiến. Chính Hàn Lập đã kịp thời thi triển thân pháp xông tới, ra tay cứu mạng nàng thoát khỏi cửa tử trong gang tấc. Trận huyết chiến vừa khép lại, khi đám người còn chưa kịp hoàn thần, Hàn Lập với bản lĩnh của một kẻ nuôi phệ kim trùng lâu năm đã lập tức hành động. Hiểu rõ giá trị vô giá của các tổ trùng mang thuộc tính thời gian cho việc tu luyện và tích trữ tài nguyên sau này. Hắn nhanh tay nẫng chọn 2 trong số 3 chiếc tổ trùng khổng lồ nhét chặt vào túi trữ vật trước sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Tiêu diệt xong Trùng Vương và thu đoạt chiến lợi phẩm, nhóm tu sĩ thu dọn chiến trường rồi tiến về phía cánh cổng đá vạn trượng dẫn lên tầng 3 của Tuế Nguyệt Tháp. Tuy nhiên, đứng trước cánh cổng đá vạn trượng, nụ cười trên môi mọi người lập tức đông cứng lại, bởi lẽ trên bề mặt cổng đá khắc 4 chữ lớn bằng tinh huyết chấn động tâm can: Tù môn, cấm nhập. Khoảnh khắc ấy, tất cả mới bừng tỉnh nhận ra một sự thật hãi hùng, hóa ra bầy kim thuộc thú ở tầng 1 và hàng trăm ngàn con Hỏa Tuế Huỳnh Trùng ở tầng 2 hoàn toàn không phải là thử thách cất giấu kho báu, mà thực chất chỉ là dàn cai ngục canh giữ cánh cửa này. Rốt cuộc, bên trong tầng 3 đang giam giữ đại ma đầu hay thực thể kinh thiên động địa nào, và Hàn Lập sẽ làm cách nào để vượt qua kiếp nạn Tuế Nguyệt Tháp khi bí mật Trưởng Thiên Bình của hắn đã bị bộc lộ hoàn toàn. Qua toàn bộ diễn biến, chúng ta có thể thấy phản ứng của Hàn Lập khi bí mật Tiểu Lục Bình bị lộ không phải là sự hoảng loạn hay tuyệt vọng, mà là sự tĩnh lặng tàn nhẫn, sự quyết đoán trong từng nước đi và bản lĩnh bộc phát sức mạnh đúng lúc để làm chủ vận mệnh của chính mình. Các đạo hữu đánh giá sao về phản ứng cũng như màn bộc phát thời gian pháp tắc của Hàn Lập? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé! Đừng quên bấm like, đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những kịch bản review hấp dẫn tiếp theo nha! Xin chào và hẹn gặp lại toàn thể các đạo hữu!